Phải chặt thôi. Không, chúng mình để bánh sinh nhật cho bác Hương nhá. Rồi, chúng ta ăn không để sáng mai để đi. Sáng mai để đi. Chặt nè. Để đi mời bác Hương đã. Đổ cái này ra. Chị mời bác Hương ăn bánh. Được, đi để con cắt, thôi để con cắt bằng cái này, thôi cắt con thìa. Mẹ ơi, con mời mẹ. Xin